Vũ trụ, tôi đầu hàng mọi mong muốn của tôi cho bạn. Tôi tin rằng bạn sẽ dẫn tôi đến những giải pháp tốt nhất cho tất cả mọi người. Tôi đầu hàng những nhận thức sai lầm mà tôi đã tự đặt ra cho mình. Tôi tha thứ cho những suy nghĩ này và tôi biết rằng tôi đang yêu. Vũ trụ, tôi giải phóng nỗi sợ hãi và thay vào đó tôi sẵn sàng chọn tình yêu. Vũ trụ, tôi nhận ra mình đang lạc lõng với bản chất thật của mình. Thay vào đó, hãy giúp tôi nhìn nhận điều này từ góc độ tình yêu. Cảm ơn vũ trụ đã hướng dẫn tôi nhìn nhận nỗi sợ hãi này qua con mắt yêu thương. Cảm ơn vũ trụ đã giúp tôi xem trở ngại này như một cơ hội. Tôi sẽ lùi lại và để bạn dẫn đường. Vũ trụ, hãy giúp tôi nhìn ra ngoài giới hạn của mình, mở rộng nhận thức để có thể quay về với tình yêu. Tôi biết ơn và trân trọng. Cảm ơn, cảm ơn, cảm ơn. Vũ trụ, tôi đầu hàng mọi mong muốn của tôi cho bạn. Tôi tin rằng bạn sẽ dẫn tôi đến những giải pháp tốt nhất cho tất cả mọi người. Tôi đầu hàng những nhận thức sai lầm mà tôi đã tự đặt ra cho mình. Tôi tha thứ cho những suy nghĩ này và tôi biết rằng tôi đang yêu. Vũ trụ, tôi giải phóng nỗi sợ hãi và thay vào đó tôi sẵn sàng chọn tình yêu. Vũ trụ, tôi nhận ra mình đang lạc lõng với bản chất thật của mình. Thay vào đó, hãy giúp tôi nhìn nhận điều này từ góc độ tình yêu. Cảm ơn vũ trụ đã hướng dẫn tôi nhìn nhận nỗi sợ hãi này qua con mắt yêu thương. Cảm ơn vũ trụ đã giúp tôi xem trở ngại này như một cơ hội. Tôi sẽ lùi lại và để bạn dẫn đường. Vũ trụ, hãy giúp tôi nhìn ra ngoài giới hạn của mình, mở rộng nhận thức để có thể quay về với tình yêu. Tôi biết ơn và trân trọng. Cảm ơn, cảm ơn, cảm ơn. Vũ trụ, tôi đầu hàng mọi mong muốn của tôi cho bạn. Tôi tin rằng bạn sẽ dẫn tôi đến những giải pháp tốt nhất cho tất cả mọi người. Tôi đầu hàng những nhận thức sai lầm mà tôi đã tự đặt ra cho mình. Tôi tha thứ cho những suy nghĩ này và tôi biết rằng tôi đang yêu. Vũ trụ, tôi giải phóng nỗi sợ hãi và thay vào đó tôi sẵn sàng chọn tình yêu. Vũ trụ, tôi nhận ra mình đang lạc lõng với bản chất thật của mình. Thay vào đó, hãy giúp tôi nhìn nhận điều này từ góc độ tình yêu. Cảm ơn vũ trụ đã hướng dẫn tôi nhìn nhận nỗi sợ hãi này qua con mắt yêu thương. Cảm ơn vũ trụ đã giúp tôi xem trở ngại này như một cơ hội. Tôi sẽ lùi lại và để bạn dẫn đường. Vũ trụ, hãy giúp tôi nhìn ra ngoài giới hạn của mình, mở rộng nhận thức để có thể quay về với tình yêu. Tôi biết ơn và trân trọng. Cảm ơn, cảm ơn, cảm ơn.
vũ trụ, tôi đầu hàng mọi mong muốn của tôi cho bạn. Tôi tin rằng bạn sẽ dẫn tôi đến những giải pháp tốt nhất cho tất cả mọi người. Tôi đầu hàng những nhận thức sai lầm mà tôi đã tự đặt ra cho mình. Tôi tha thứ cho những suy nghĩ này và tôi biết rằng tôi đang yêu. Vũ trụ, tôi giải phóng nỗi sợ hãi và thay vào đó tôi sẵn sàng chọn tình yêu. Vũ trụ, tôi nhận ra mình đang lạc lõng với bản chất thật của mình. Thay vào đó, hãy giúp tôi nhìn nhận điều này từ góc độ tình yêu. Cảm ơn vũ trụ đã hướng dẫn tôi nhìn nhận nỗi sợ hãi này qua con mắt yêu thương. Cảm ơn vũ trụ đã giúp tôi xem trở ngại này như một cơ hội. Tôi sẽ lùi lại và để bạn dẫn đường. Vũ trụ, hãy giúp tôi nhìn ra ngoài giới hạn của mình, mở rộng nhận thức để có thể quay về với tình yêu. Tôi biết ơn và trân trọng. Cảm ơn, cảm ơn, cảm ơn. Vũ trụ, tôi đầu hàng mọi mong muốn của tôi cho bạn. Tôi tin rằng bạn sẽ dẫn tôi đến những giải pháp tốt nhất cho tất cả mọi người. Tôi đầu hàng những nhận thức sai lầm mà tôi đã tự đặt ra cho mình. Tôi tha thứ cho những suy nghĩ này và tôi biết rằng tôi đang yêu. Vũ trụ, tôi giải phóng nỗi sợ hãi và thay vào đó tôi sẵn sàng chọn tình yêu. Vũ trụ, tôi nhận ra mình đang lạc lõng với bản chất thật của mình. Thay vào đó, hãy giúp tôi nhìn nhận điều này từ góc độ tình yêu. Cảm ơn vũ trụ đã hướng dẫn tôi nhìn nhận nỗi sợ hãi này qua con mắt yêu thương. Cảm ơn vũ trụ đã giúp tôi xem trở ngại này như một cơ hội. Tôi sẽ lùi lại và để bạn dẫn đường. Vũ trụ, hãy giúp tôi nhìn ra ngoài giới hạn của mình, mở rộng nhận thức để có thể quay về với tình yêu. Tôi biết ơn và trân trọng. Cảm ơn, cảm ơn, cảm ơn. Vũ trụ, tôi đầu hàng mọi mong muốn của tôi cho bạn. Tôi tin rằng bạn sẽ dẫn tôi đến những giải pháp tốt nhất cho tất cả mọi người. Tôi đầu hàng những nhận thức sai lầm mà tôi đã tự đặt ra cho mình. Tôi tha thứ cho những suy nghĩ này và tôi biết rằng tôi đang yêu. Vũ trụ, tôi giải phóng nỗi sợ hãi và thay vào đó tôi sẵn sàng chọn tình yêu. Vũ trụ, tôi nhận ra mình đang lạc lõng với bản chất thật của mình. Thay vào đó, hãy giúp tôi nhìn nhận điều này từ góc độ tình yêu. Cảm ơn vũ trụ đã hướng dẫn tôi nhìn nhận nỗi sợ hãi này qua con mắt yêu thương. Cảm ơn vũ trụ đã giúp tôi xem trở ngại này như một cơ hội. Tôi sẽ lùi lại và để bạn dẫn đường. Vũ trụ, hãy giúp tôi nhìn ra ngoài giới hạn của mình, mở rộng nhận thức để có thể quay về với tình yêu. Tôi biết ơn và trân trọng. Cảm ơn, cảm ơn, cảm ơn. Thank you.
trụ, tôi đầu hàng mọi mong muốn của tôi cho bạn. Tôi tin rằng bạn sẽ dẫn tôi đến những giải pháp tốt nhất cho tất cả mọi người. Tôi đầu hàng những nhận thức sai lầm mà tôi đã tự đặt ra cho mình. Tôi tha thứ cho những suy nghĩ này và tôi biết rằng tôi đang yêu. Vũ trụ, tôi giải phóng nỗi sợ hãi và thay vào đó tôi sẵn sàng chọn tình yêu. Vũ trụ, tôi nhận ra mình đang lạc lõng với bản chất thật của mình. Thay vào đó, hãy giúp tôi nhìn nhận điều này từ góc độ tình yêu. Cảm ơn vũ trụ đã hướng dẫn tôi nhìn nhận nỗi sợ hãi này qua con mắt yêu thương. Cảm ơn vũ trụ đã giúp tôi xem trở ngại này như một cơ hội. Tôi sẽ lùi lại và để bạn dẫn đường. Vũ trụ, hãy giúp tôi nhìn ra ngoài giới hạn của mình, mở rộng nhận thức để có thể quay về với tình yêu. Tôi biết ơn và trân trọng. Cảm ơn, cảm ơn, cảm ơn.